Em xin mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, hiện nay ở khu vực địa phương em thì bà con nông dân đang tập trung phát triển cái cây sầu riêng rất nhiều. Và hiện nay cũng đang là một cái loại cây chủ lực trong phát triển kinh tế của bà con nông dân. Tuy nhiên quá trình trồng và chăm sóc thì hiện nay cây sầu riêng đang xảy ra cái hiện tượng rụng trái non rất tai hại, ảnh hưởng đến cái sản lượng. Hôm nay em quay video này sẽ cùng với các bác nghiên cứu tìm hiểu cái lý do tại sao cây sầu riêng rụng trái và để chúng ta sẽ xử lý như thế nào để hạn chế tối đa cái việc rụng trái non của cây sầu riêng khi cho ra trái. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Đời Tỷ Hồng. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và công chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Các bác thân mến, cái hiện tượng cây sầu riêng rụng trái non là cái việc được bà con nông dân chúng ta hết sức quan tâm. Và hiện nay một số người nông dân trồng sầu riêng là hết sức trăn trở. Vì vậy để đảm bảo cây sầu riêng phát triển tốt và ra trái năng suất cao thì đòi hỏi chúng ta cần phải tìm hiểu cái nguyên nhân và cái cách khắc phục cái hiện tượng rụng trái non trên cây sầu riêng. Sầu riêng là một cái loại cây trồng đặc trưng của vùng khí hậu nhiệt đới gió mùa và mang lại cái giá trị kinh tế rất cao. Và hiện tượng sầu riêng rụng trái non là cái vấn đề rất hết sức bình thường trong quá trình trồng và phát triển cây sầu riêng các bác nhé. Và cây sầu riêng nó rụng trái do rất nhiều những cái nguyên nhân khác nhau. Có thể như rụng trái non do sinh lý, rụng do cây thiếu dinh dưỡng và do cái thời tiết nó không ổn định, và một số cái loại sâu bệnh cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc rụng trái của cây sầu riêng. Đối với cây sầu riêng này thì lúc quá trình phát triển cái việc rụng trái là hết sức bình thường các bác ạ. Tuy nhiên đối với cái vấn đề mà rụng nhiều trái thì đây là vấn đề không bình thường, đòi hỏi chúng ta cần phải quan tâm và tìm hiểu cái cách điều trị kịp thời để đảm bảo được cái sản lượng của cây sầu riêng trong một vụ mùa. Thì khi cây sầu riêng nó rụng trái thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu cái nguyên nhân, lý do làm sao. Thứ nhất là trong cái quá trình đậu trái non, từ lúc xả nhụy cho đến khi cây sầu riêng vẫn tiếp tục ra đọt thì cây sầu riêng sẽ tập trung dinh dưỡng để nuôi các cái đọt của quả non. Cây sầu riêng không còn được cung cấp đầy đủ cái dinh dưỡng thì sẽ xảy ra cái hiện tượng rụng trái non. Và cái hiện tượng này nó xảy ra là do dinh dưỡng không cân đối hoặc do nước tưới quá nhiều. Trong quá trình cây sầu riêng đang ra trái non, chúng ta tưới nước quá nhiều cũng sẽ dẫn đến cái ảnh hưởng đến cái việc đậu quả. Nên là chúng ta cũng cần phải quan tâm nhiều đến cái việc tưới nước, điều tiết cái lượng nước sao cho nó phù hợp. Và cái nguyên nhân thứ hai là đối với rụng trái khi của cây sầu riêng là do thiếu dinh dưỡng trong quá trình nuôi trái non. Thì trong quá trình nuôi trái thì cây sầu riêng cần cái lượng dinh dưỡng rất lớn. Do đó nếu cây thiếu dinh dưỡng sẽ bị ảnh hưởng đến việc cân đối dinh dưỡng và dẫn đến cái cây đuối sức, không còn đủ sức để nuôi các cái trái trên cây. Nên là cũng hiện tượng xảy ra cái việc rụng trái non, và đây là điều hết sức bình thường các bác nhé. Và cái nguyên nhân thứ ba sẽ ảnh hưởng rất tai hại đến cái việc đậu quả của cây sầu riêng. Đó là hiện tượng rụng trái non do các cái loại vi khuẩn, nấm và một số cái loại sâu bệnh. Thì đây là những cái nguyên nhân chính sẽ ảnh hưởng đến cái việc rụng trái non, và đối với người nông dân chúng ta trong quá trình trồng, chăm sóc cây sầu riêng chúng ta cần phải tìm hiểu. Và đối với những cái hiện tượng rụng trái non này thì chúng ta cần khắc phục như thế nào, thì em cũng trao đổi với các bác một số cái kinh nghiệm của bản thân để chúng ta có thể ứng dụng vào phát triển đối với vườn sầu riêng của gia đình. Thì đối với cây sầu riêng khi xảy ra cái hiện tượng rụng trái non từ lúc xả nhụy cho đến lúc trái bằng quả trứng, thì nguyên nhân chủ yếu rụng trái lúc này là do cái cây sầu riêng nó ra đọt mạnh.
Thì khi xảy ra hiện tượng này thì chúng ta cần phải lưu ý một số cái vấn đề như ngưng tưới nước và dùng phân bón có cái hàm lượng lân và kali cao để chặn cái đọt của cây sầu riêng. Và khi các cái đọt của cây bị chặn lại thì cây sẽ tập trung dinh dưỡng để nuôi các cái trái. Chúng ta sử dụng một số cái loại phân bón lá để chúng ta phun, thì khi cái đọt nó sẽ bị rụt lại, sẽ không tranh chấp nhiều dinh dưỡng, làm cây sầu riêng bị mất cân đối dinh dưỡng các bác nhé. Và khi cái trái sầu riêng thường to khoảng bằng cái bát tô ấy, thì hiện tượng rụng trái thì nguyên nhân lúc này nguyên nhân chính thường là do thiếu dinh dưỡng, do quá trình cây phát triển các cái trái sầu riêng nó lớn lên dần và chúng ta chăm sóc không đảm bảo, dẫn đến cây sầu riêng thiếu dinh dưỡng, không cung cấp đủ cho các cái trái và cũng dẫn đến hiện tượng rụng quả. Khi xảy ra hiện tượng này thì chúng ta cần đặc biệt quan tâm đến sử dụng các cái loại phân, đặc biệt là phân bón gốc, phân có hàm lượng dinh dưỡng cao, hoặc là chúng ta có thể để tưới nhỏ giọt và kết hợp với bổ sung các cái loại lượng canxi, và nên sử dụng các cái loại phân bón tinh khiết để chúng ta tưới gốc thì sẽ tốt hơn. Khi chúng ta sử dụng phân tinh khiết để tưới gốc thì cái rễ của cây sầu riêng sẽ hấp thụ trực tiếp các cái loại phân này và nó sẽ hấp thụ cái dinh dưỡng nhanh và tốt hơn so với các loại phân chúng ta phun lá hoặc là chúng ta bón xa gốc. Và chúng ta tránh các cái thành phần tạp chất không cần thiết như các cái loại phân hỗn hợp khác. Và đối với các cái hiện tượng rụng trái non này, từ khi xả nhụy cho đến khi trái nó lớn to bằng quả trứng ngỗng thì chúng ta cũng không nên ngắt nước hoàn toàn và chỉ tưới nhẹ, duy trì cái độ ẩm cần thiết. Và trong giai đoạn này chúng ta cũng không nên tưới quá đẫm, dẫn đến cây nó bị sốc và tăng cái khả năng rụng trái là rất cao. Và đối với hiện tượng thứ ba là chúng ta cũng cần phải thường xuyên kiểm tra cây sầu riêng xem nó có sinh ra các cái loại vi khuẩn, nấm và các một số cái loại sâu như sâu đục thân, sâu đục ăn cuống trái, cũng dẫn đến cái hiện tượng rụng trái rất lớn các bác. Đối với cây sầu riêng cũng rất nhạy cảm với một số cái loại vi khuẩn nấm như nấm rễ, nấm phấn trắng, nấm mốc và một số cái loại nấm lá như thán thư, ảnh hưởng rất lớn đến cái quá trình nuôi trái của cây sầu riêng. Và khi phát hiện ra các cái hiện tượng bị nấm hoặc là một số loại sâu bệnh thì chúng ta sẽ mua những cái loại thuốc bảo vệ thực vật về phun, đảm bảo phun đều trên tất cả các tán, trên thân và trái non để cho cái nguồn nấm này nó bị tiêu diệt và nó không phát triển trên các cái vị trí khác của cây. Đối với các cái loại thuốc bảo vệ thực vật thì cũng lưu ý các bác, chúng ta cũng nên tìm hiểu và mua ở những cái cơ sở đại lý bán thuốc bảo vệ thực vật có uy tín. Chúng ta tránh mua các cái loại thuốc trôi nổi ngoài thị trường không rõ nguồn gốc, thì chúng ta phun vào rất dễ ảnh hưởng, đặc biệt là những cái loại thuốc giả sẽ làm hư hỏng đối với các cái trái non và sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái sản lượng của cây sầu riêng của chúng ta. Ở giai đoạn cây sầu riêng ra hoa và ra trái thì thường sẽ bị thiếu một số cái loại dinh dưỡng mà chúng ta cũng cần phải quan tâm, như là một số cái loại chất như vi lượng, bo, và cũng hạn chế bón các cái loại phân bón có cái hàm lượng đạm nhiều, dẫn đến thừa đạm thì cây cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái việc ra đọt. Vì chúng ta bón bổ sung cái hàm lượng đạm quá nhiều thì cây sẽ phát triển đọt và sẽ ảnh hưởng đến cái trái và dẫn đến cái việc rụng trái non trên cây. Ở giai đoạn này thì chúng ta cũng đặc biệt phải quan tâm đến cái việc cắt tỉa trái
chúng ta cắt tỉa làm sao cho trái nó phân đều ở các cành, và đặc biệt để trái nó phát triển nhiều hơn ở những cái cành to, cành lớn, và chúng ta giảm bớt những cái trái ở cành nhỏ. Thường thì ở giai đoạn là những cây sầu riêng giai đoạn đầu ra trái, người ta chỉ để từ khoảng 40 đến 50 trái. Và đối với các cái khu vực ở miền Nam Bộ và ven biển thì chúng ta phải lưu ý cái việc ngăn việc xâm nhập mặn. Cái xâm nhập mặn vào ảnh hưởng rất lớn đến cái cây sầu riêng nhé các bác. Có thể ngoài cái hiện tượng rụng trái mà có thể xảy ra cái hiện tượng chết cây, chết cành. Ở cái giai đoạn ra trái này thì cây sầu riêng chúng ta tốt nhất là lên bổ sung nhiều cái lượng phân chuồng, phân hữu cơ để cho đảm bảo cân đối được cái lượng dinh dưỡng cho cây, và nó tạo cho xốp đất cho cây phát triển mạnh về cái bộ rễ, để hút đảm bảo cái lượng dinh dưỡng để nuôi thân cây và cái lượng trái non. Và khi cây sầu riêng nó khỏe thì chúng ta có thể để được cái lượng trái nó nhiều hơn. Và đối với những cây sầu riêng nó yếu ớt thì đương nhiên là chúng ta phải vặt bớt đi và để ít trái hơn, để đảm bảo cây sầu riêng nó đảm bảo khỏe và hạn chế cái việc rụng trái rất nhiều. Giai đoạn này chúng ta quan tâm đến cái việc cây sầu riêng dễ nhiễm một số cái loại bệnh như thán thư, nấm hồng, hay là một số loại sâu đục quả, dày nhện và cái dẹp sáp. Đặc biệt cái dẹp sáp nó ảnh hưởng rất lớn nhé các bác. Như vậy là em cũng vừa mới chia sẻ với các bác về một số cái hiện tượng đối với cây sầu riêng bị rụng trái non, và một số cái kinh nghiệm về cách khắc phục. Em chia sẻ đây là cái kinh nghiệm của bản thân và một số cái chia sẻ của người nông dân trong quá trình trồng và chăm sóc cây sầu riêng. Em chia sẻ để các bác tham khảo và có thể vận dụng vào cái vườn cây sầu riêng của mình. Em xin dừng video ở đây nhé. Em xin cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở video sau. Chúc các bác ứng dụng phù hợp vào cái vườn sầu riêng của nhà mình và được một mùa bội thu